Miếng hơi tay đùi 55 hay gì không? Một tô 55 ngàn. Cái đồ 100 vô luôn. Đứng giờ trường. Quánh chết rồi. Đất đói. Rồi từ thiện nó cho hộp. Nó cho hộp. Nó về gì? Cánh mời. Nói về
Lấy bịch đũa muỗng cho người ta quay còn gì. Bao nhiêu coi? Đấy, cái gì mà lấy mớ đủ bịch đũa ra vậy. Cho để ngọt không? Lúc đó kêu nãy giờ tôi quên. Cũng ăn nữa chú 55 ngàn. Cái bể nó nhiêu không? 20. Lấy cái bể. Rồi để nguyên luôn hả?
nhiều lúc thì sao đâu biết là ăn cái gì mà lại muốn cái giò quan trọng tay cái Dạ để đi. có này đừng lợi đấy đó đó sao đâu luôn không rau phải không ly ăn hả không ăn rau không phải không ly ăn mua có hai hỏi gì kìa đi ra cô hai con theo con của con đó được cô hai đã con thấy nó chở con bưng đấy rồi câu này là là xé hả con hành ớt tiêu vậy đó rồi cho nước vô lâu lâu lại cái mắt miếng mấy không ngon lành như Dạ, gọi đúng rồi.